Lần nào đánh banh cũng bị cái kia đó. Đâm hay anh biết sợ thua đó. Ok, muốn đề ba hay lại? Thôi, thảy đi. Thảy thấy không? Tại em sợ thua, được chưa? Phải làm ấy. Ồ, chú anh. Không nổi gì ta. Ây da, cũng vậy gì gọi dữ lắm. Chưa? Đúng quá. Đỡ quá. Ê. Banh xuống anh lên liền thử coi cho nó đã thôi. Lên liền đó. Lên liền. Quá chứ mà. Rồi đi. Có lý. Đất ơi. Rồi đi. Hay quá vậy ta. Oh shit. Còn trái một phát. Cho nó bỏ đi, cho nó đánh vô kỳ đó, bỏ đi. 1 điểm. Ui da, thua. Thua. Đi đi. Đất. Dễ sợ thì cái đánh không lấy được cái banh luôn. Hay quá. Ghê. Chạy ra hờn quá. Sao hay dữ vậy? Nghe em hỏi anh lúc nào xanh cũng vậy không vậy Tùng?
Đó. Gà là nó gà kính vậy á. Nhẹ quá. Hết có cái vụ đó rồi. Xém chết. Thua. Ready? Hay quá. Quá hay luôn á. Khen hả? Khen hả? Khen quá Tùng. Khen quá Tùng. Ba hay quá. 3-2 hả? Ừ. 3 điều này nha. Hao. Làm sao để trời ơi uống cái gì? Sống. Tôi biết ý anh hết đó anh. Wow. Quá đẹp. Quá xa luôn. Man. Rồi, nói chuyện đó nữa hả? Cho vô luôn cái này đi. Chắc chắn rồi. Oh my God. Hay quá vậy. Ôi trời. Ôi trời ơi. Ready. Cái đó không cầm vô đó nha. Thiệt. Hay ha. Một điều. Trời ơi, khó ăn lắm à, vẫn đâu. Biết sợ không? Không. Hay quá vậy ta. Nè. Rồi đi. Cái này có chiên trứng này đó. Chưa sao. Hay, thiệt là hay, chết rồi. Oh my God. Làm khóc, rất khóc luôn. Đẹp quá. Phải có cái này. Em thích anh đánh vậy á. Phải có cái này cái kia chứ. Xong.
không có kịp, cái đó là không kịp. Cái này mới là kịp nè. Trời ơi trời. Rồi. Bỏ vô. Điều rồi ha. Điều rồi đó, cái này khí thế đó. Okay. Giúp mẹ tôi rồi. Chết rồi. Cái bàn ủng quá. Anh Tùng đang rung. Ven rồi, ủng quá. Cái bàn ủng thiệt. Rồi đi. Cái bàn này ghê lắm á. Còn một cái hả? Là cái xạo nha. Rồi. Wow. Lên không nổi đâu. Vẫn từng luôn. Rồi. Trời đất ơi, thua nữa rồi các bạn ơi. Thua nữa rồi YouTube ơi. Trời ơi. Good game. Good game.